Alo. Trong thời gian vừa rồi mình đã chuẩn bị rất nhiều các khúc, trong đó có một các khúc mình chắc chắn là sẽ là các khúc có ý nghĩa nhất trong ngày hôm nay để gửi tới quý vị, anh chị cũng như các bạn. Đó là các khúc Em là cô dâu xinh đẹp nhất. Xin mọi người cùng lắng nghe các khúc này. Mình nghĩ có lẽ bây giờ chưa bước vào tình chính thì mọi người có thể vỗ tay được rồi. Mình có thể quan sát ở phía dưới những chỗ nào máu nhất quầy đây cùng mình được không ạ? Giơ tay cơ lên! Em xinh đẹp như một bông hoa hướng dương, hương thơm còn vương nhẹ nhàng nơi đây. Anh như người say theo em mỗi bước qua, anh như một gã ngu ngơ thở dài. Em như ngàn thơ mà ai cũng ngờ, không gian lặng yên chỉ còn hơi thở cho anh được trong tay. Để dìu em bước lên con đường hạnh phúc đôi ta đợi chờ. Cười lên đi cô gái, là em chưa ai, là chỉ lo chi nữa, đã có anh đây rồi. Nhìn em màu áo trắng, đẹp như buồn anh chàng, đôi vai anh là cô dâu đẹp nhất. Cười lên đi cô gái, từ đây ngồi sớm mai, dù hồn anh êm mãi, sẽ lấy tất em dậy. Cười lên đi cô gái, để cho anh thấy vui, hãy ước trọn đời ở bên anh. Một tràng vỗ tay để cảm ơn nam ca sĩ Ngọc Lành trong ngày vui hôm nay ạ. Vâng, kính thưa quý vị.